Xin chào mọi người, hôm nay là một ngày rất là đẹp trời. Mình cùng nhau đi dạo phố, uống trà chiều và shopping nha. Đầu tiên Nhi sẽ dừng chân tại quán trà chiều có tên là Godmother Bake and Brunch, tọa lạc tại lầu 3, số 246 Đồng Khởi. Đây là một quán trà chiều theo phong cách rất là dễ thương và đáng yêu. Mọi người theo chân Nhi tìm hiểu về quán cà phê này nhé. Cửa chính để đi vào cầu thang máy đi lên quán cà phê nằm cạnh kế bên quán cà phê Soho. Không gian của quán khá là rộng rãi và được trang trí theo những tông màu chủ đạo là màu tươi sáng, tạo cho chúng ta cảm giác rất là vui tươi và hứng khởi. Dạo một vòng quanh quán, Nhi đã quyết định chọn cho mình một chiếc bàn với vị trí đắc địa nhất, có ánh sáng đẹp nhất và có thể chụp cho mình chiếc logo của quán ở phía sau lưng. Sau khi đọc qua một số review của các bạn trẻ trên Instagram của quán, các bạn nói rằng là những món ăn của quán không những được trang trí rất bắt mắt mà khẩu vị còn rất ngon. Đó cũng là lý do vì sao hôm nay Nhi đã chọn quán Godmother Bake and Brunch để dừng chân uống trà chiều, thưởng thức những món ăn và chụp cho mình những số hình rất là xinh. Quả thật các món ăn ở đây đều rất ngon, từ món mặn cho đến bánh ngọt đều rất vừa khẩu vị của Nhi. Nhi sẽ cho 9 trên 10 điểm. Đã là người luôn đồng hành trong tất cả những shot hình rất là đẹp. Nhi và Bonnie đã đến Vincom Đồng Khởi. Chúng ta sẽ cùng shopping ở đây nha. Hôm nay Nhi sẽ đi mua quà cho Bonnie. Cho dù ngày hay đêm, giá như ngày bây giờ được gặp nhau trước thềm, thôi thì chỉ ước đi, do là nhớ quá đi, chẳng hiểu sao trước kia ông trời lại dấu anh đi, thôi thì chẳng có gì, do là em yêu nhiều tại em đó, cứ coi như mây chẳng nhìn lại đôi. Thế là kết thúc một buổi shopping của hai đứa. Sau khi shopping xong tại Vincom Đồng Khởi, Nhi và Bonnie đã kết thúc một ngày đi chơi tại nhà hàng Sushi Masa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Nhi. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Chào tạm biệt. Con đường đây